Sau đây là kết quả xổ số miền Bắc thứ tư ngày 10 tháng 7 năm 2024. Giải 7, các vé tận cùng mang số 3, 2, 8, 1, 1, 6, 4, 1. Giải 6, các vé tận cùng mang số 0, 1, 6, 4, 0, 5, 2, 2, 7. Giải 5, các vé tận cùng mang số 5, 5, 2, 6, 1, 1, 7, 0, 8, 5, 4, 7, 6, 7, 6, 3, 8, 5, 7, 6, 4, 5, 0, 0. Giải 4, các vé tận cùng mang số 0, 9, 9, 7, 1, 7, 6, 3, 2, 7, 4, 1, 0, 6, 0, 3. Giải 3, các vé tận cùng mang số 6, 9, 8, 8, 4, 9, 8, 4, 2, 5, 9, 6, 2, 1, 3, 6, 1, 2, 4, 3, 2, 0, 4, 2, 2, 0, 8, 6, 9, 9. Giải nhì, các vé tận cùng mang số 4, 8, 7, 9, 3, 9, 1, 3, 6, 0. Giải nhất, các vé tận cùng mang số 8, 6, 4, 7, 4. Giải đặc biệt, các vé tận cùng mang số 8, 1, 9, 9, 4. Với mã vé số đặc biệt lần lượt là 1, E, U, 2, E, U, 6, E, U, 7, E, U, 8, E, U, 14, E, U, 18, E, U, 20, E, U.